Cái khe hở là cặp chì đúng không? Có một cách để cặp chì, cách thứ hai là chọc cân ná. Chọc cân ná thì tùy theo máy có thể chọc được hay không. Ví dụ như cái máy khỉu với cái cổ biên ấy, em hiểu không? Thì cái nó phải cái đầu của máy khỉu nó ra thấp thôi. Một thứ hai là có góc lượng thì em mới chọc cân ná được. Còn nếu mà nó cao vống lên thế này mà thì em không thể luồn cân ná được. Thì nếu mà luồn cân ná thì nó có dạng khác thế này cơ. Ngày cái bọn nó bán xe bắt đầu